Anh em ơi, thành quả đây. Quá đã luôn. Đây này ơi. Rồi. Chỗ này phải chỗ này phải tôi vừa bị nhảy số phát là bị 1 2 3 4 5 6 7 8, nói chung là một bàn chân dám vào con nhum. Và đây là thành quả của anh em mình đây. Em rơi thế nào? Chơi đúng là hiểu sự tâm luôn. Anh em thấy đã bao giờ anh em đi đâu mà ăn nhậu mà sóng của anh tụt quần đấy chưa? Đấy, xong rồi được ăn sashimi tươi sống ngay tại nơi luôn. Perfect. Rồi, bắt cành cá uy tín luôn nhỉ. Để nấu với cả me này. Cái này gọi là cá gì? Đây, cái này cái me đúng không? Ăn cái này là ăn con nhum là nhiều là khổ với khỏe đấy đúng không? Khỏe quá. con này người ta kêu là con bê phát á. Con bê phát đấy. Anh em lặn biển ăn uống kham khổ này thôi, vất vả lắm cơ. Rồi hôm nay anh em On cảm ơn cụ Bảy rất là nhiều nhá. Đấy, chúc cụ có sức khỏe. Nhờ cụ Bảy ra đây khai hoang mà ở đây có một cái bãi biển mini rất đẹp. Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Ngày hôm nay thì được đích thân ông chủ của Cano Tour sắp xếp một trải nghiệm rất là tuyệt vời cho gia đình nhà mình. Gia đình nhà mình thì ngày hôm nay là sẽ có những hành trình như nào nhờ em nhỉ? Dạ, ngày hôm nay là chúng ta sẽ tham gia cái tour là săn bắn cá ở Nha Trang. Xin giới thiệu là bạn này là Huy, Minh thợ lặn. Và hai anh em này sẽ dùng súng và lặn tự do xuống để bắn cá, săn cá lên cho mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Ok. Tất cả là cá thiên nhiên hết. Ok. Nhưng mà ở đây nó có gồm những loại cá gì nhỉ? Dạ, thường thì sẽ có cá dìa nè, cá tà ma, cá mó và một số loại cá rạng khác nữa. Mình có cái GoPro không nhỉ? Anh em có máy quay gì đây không? Dạ có. Có đúng không? Có. Đây. Có. Ok, hôm qua con GoPro mình có được không? Sao rồi? Em có một cái GoPro đưa cho anh. Rồi ok, thế thì nhờ anh em mà dưới xong rồi có con nào quay lại nhá. Mình có xuống được không? Dạ. Mình xuống cũng được nhưng mà quan trọng là bắn được hay không ấy. Mình lặn dưới này mà mình cứ này bắn á. Vì mới hỏi có ai lặn thùng bắn cá không con? Độ sâu từ bao nhiêu hả anh? 15 tới 20 mét gì ạ? Sâu lắm. Ồ, nếu thế thì phổi của mình không chịu được ấy. Đây phải, nếu mà độ sâu đấy phải là người chuyên nghiệp rồi nhỉ? Các bạn thợ lặn này là đã qua trường lớp đào tạo và có bằng cấp. Có bằng thợ lặn luôn. Hy vọng là sẽ có cá các bạn nhé. Vì hôm trước mình đi câu thì nó cũng được rất ít mực. Hôm nay hy vọng là sẽ có nhiều cá. Hôm nay các anh có cá hãy trở về nhá. Còn không có cá vẫn phải ở dưới đây bắn, nó là băng ra cá thôi. Ok. Cho các anh làm làng tiên cá luôn. Khu vực này là nhiều à? Dạ, nói chung khu vực này thì những cái cá nó còn lưu trú lại nhiều do cái chỗ này mức độ khai thác nó rất là ít. Còn mấy cái chỗ như điểm ở ngoài khơi thì có nhiều ngành nghề họ khai thác. Ở trong này là hầu như là bảo tồn nhiều hơn đúng không? Dạ, đúng rồi. Nói chung là sự quan sát của chính quyền. Anh ơi, bọn anh có lặn được từ bờ này sang bờ bên kia không? Thuyền nhỏ. Hai bạn này ngày xưa còn thách đố nhau là 15 phút à? Lặn ở dưới nước bao nhiêu lâu? Nếu mà thường độ lặn ấy mà kéo dài là bao lâu anh? Nhưng mà lâu nhất? Dạ, lặn sâu nhất của các bạn là tầm 15 tới 20 mét, có khi là 25 tới 30 mét. Và một hơi đi là lấy hơi xong đi xuống lên tầm khoảng tối đa là 1 phút rưỡi, 1 phút 40 giây. Tối đa. 1 phút 40 giây. Rất lâu lắm ấy, chứ không phải đùa đâu. Tại vì các bạn lặn xuống dưới đó, đeo sợi dây chì là nằm dưới đó rồi chờ cá nó chạy qua chạy lại rồi lựa con nào bự mới bắn. Sao bạn không đeo cái bình oxy các thứ ạ? Dạ, nó bị sụt cái khối cái khí á, bình khí oxy lên á, thì cá nó sợ nó không dám tới. Cá chạy hết. Dạ. Cho nên cái bộ môn này cũng không phải là đơn giản đâu, rất là công phu ấy. Cái này mà đi tán gái cứ bảo là anh biết lặn giỏi lắm ấy. Chơi ra phát là lặn mất tâm luôn à? Xong phát là lặn mất tâm luôn à? Anh em đi ấy là mình sẽ đi câu đúng không? Lát nữa bây giờ anh em đi bắn xong mình vào bãi mình xếp đồ xong là mình sẽ đi bơi, ngắm san hô và đi câu cá và bắt cầu gai. Amazing. Dạ. Đây anh em thấy không? Đấy, dao này rồi các dụng cụ.
Rồi đưa tụi bọn nó chỉnh lại cái góc thôi. Anh Hải ơi, đi bắt ong mà làm bộ này không được nha. Không, nhưng mà riêng bộ này mà lên bắt ong thì ong cũng chịu luôn đấy. Trời, ong nó chích xuyên luôn, gặp ong bắp cày là nó chích xuyên luôn. À thế à? Sao mình phải đổ nước vào đấy? Dạ mình chán luôn ta nó trong anh. À, trưa nay mà không có cá sashimi là ta sashimi mày luôn á. Yên tâm nha. Phải tự tin vào gọi là Tôi xây lại rồi không mày? Mày biết rồi, tao đứng bên mày mà nãy giờ tao còn xây theo mày đây mà. hai anh em rất hay quá. Trời ơi, uy tín luôn. Chúc may mắn nha. Nhà mình vừa mới cập bến xong, ở đây có một cái mini beach này. Đấy, nó dài khoảng 50 mét nhỉ. Mà chỗ này tắm tuyệt vời luôn đấy. Và mình phát hiện thấy là ở trên này là nó có một hộ dân à? Hay là sao? Một ngôi nhà của hai vợ chồng ông ông Bảy. Ông Bảy. Dạ, mà năm ngoái thì bà mất rồi. Là hai ông bà ở ngoài đây luôn. Nó có tour là tụi em ra là cứ gọi báo thông. Bây giờ là bà mất rồi thì ông có mình thì sợ nên là đưa ông về đất liền. Khi nào tour thì báo cho cháu của ông. Cháu của ông là ở ngoài hai cái tàu kia. Ở trên tàu chứ không ở trên đất liền được. Tour là vào đây hỗ trợ. Còn tour vào đây thôi đúng không? Đây mình vào để thăm hỏi. Chào ông. Đấy. Bọn trẻ con nhà mình thì đang thay đồ để chuẩn bị xuống tắm biển rồi. Đó. Ở đây cũng chào ông nha. Chào đại gia đình. Anh Bảy đang làm gì anh Bảy? Mình có mua con chào ông Bảy nhá. Ông Bảy đang làm gì đây? rửa ly thay nước. Rửa ly. Đây thì có một cái miếu nhỏ của bà. Miếu nhỏ của bà ở đây. Không có hình tượng nhưng mà bà là theo như tụi em được biết là bà là người Chăm. Bà người Chăm, dạ. Ông ở đây lâu chưa? Rồi có lâu mới có 40 mấy à. 40 mấy năm rồi. Ông ở có mới có 40 mấy năm. Mới có 40 mấy năm. Không có lâu, mới có 40 mấy năm thôi. Ở đây hai vợ chồng già. Rồi bà mất rồi giờ không dám ở nữa. Thế à? Có nghĩa là hai vợ chồng già ở đây, bây giờ là bà mất rồi nên là ông về đất liền ở với con cháu. Dạ, đúng rồi. Ở đây thì mình phát hiện thấy là rất nhiều cây ăn quả, đặc biệt là cây na. Cái này là cây giống như cây ấy ông nhỉ? Rừng cầu. Dạ? Phải không? Đây mãng cầu. Mãng cầu. Rừng phải không Bảy? Đây cốc rừng. Cốc rừng ăn được không ông? Không biết nữa. Hồi giờ chưa dám ăn, Thế là con hiểu rồi đấy. Tới câu chuyện luôn nếu mà ăn đấy. Cái này là trong Nam em gọi là mãng cầu này. Mãng cầu này, ở đây có cả chim cu luôn này. Đó. Những cái vỏ lon mà nó trôi giạt ở trên, nó sóng đánh vào đây là gom được tương đối là nhiều. Có nói với ông, đây là ngôi nhà này là đẹp nhất trong tất cả các ngôi nhà có đi. Chưa thấy ở đảo nào có một ngôi nhà như này luôn. Đây là toàn bộ nhu yếu phẩm ngày nay mình mang. Cái nhà này nó siêu vẹo, chắc là do gió bão nhỉ? Năm 2017 mà cái bão lớn của Khánh Hòa, nhưng mà cái nhà này không sập đấy. Thế à? Cái bão đó cũng phải nói là một cái khích đảm của người dân Khánh Hòa. Khánh Hòa Nha Trang là chưa bao giờ có bão. Mấy mươi năm mới có một lần. Nào. Ngày hôm nay giới thiệu với cả nhà, đây là anh Mạnh. Đấy, nếu mà tuổi thì phải gọi bằng chú, nhưng mà ở trên tàu đã cho phép Hải gọi bằng anh rồi. Chúng có cái hành trình mấy anh em là đi Trường Sa cùng với nhau. Và hôm nay là nhà bác Mạnh thì ở Nha Trang. Đó. Hôm nay là mời bác trải nghiệm cùng đoàn luôn là bắn cá rồi cái chương trình hấp dẫn. Chương trình hấp dẫn, ok. Sẽ quay chia sẻ với các bạn. Tiếp tục để đi khám phá thôi nào. Ở trên này có cây đu đủ rất là hay. Đó. Quay cái nhà ông Bảy đi. Con vừa quay nhà ông Bảy rồi. Nhưng con có được vào trong không ông Bảy? Có được vào trong không? Thế à? Thế con xin phép vào trong nhá. Nhưng mà con cảm giác cái vô mà 5-7 cây vàng để ông đó đừng có lượm nha. Ông bảo có cái gì? 5-7 cây vàng trong đó đừng có lượm. Đừng có lượm vàng ông à? Ai dạ. Nhà này vào là phải cẩn thận nha, đi phải kia cuối. Đi, con tắt kè nè.
Có con gì tắc kè hả? Tắc kè nè. Đây nãy. Thấy không, trên cây này thấy không? Rồi con tắc kè kìa, trên cây, đấy trên cây ấy. Nhìn thấy chưa? Dưới thấy không? Cái này là năng lượng không nhỉ? Đây năng lượng. Vâng. Tối là tự động. Buổi tối là hẹn giờ là nó sẽ sáng. 5 giờ rưỡi sáng. 6 giờ tắt. 6 giờ sáng tắt. 5 giờ rưỡi tối là sáng. 6 giờ rưỡi sáng là nó tự tắt. Ông hẹn giờ rồi. Ở đây là có cả tủ lạnh hả ông? Tủ ở đây là tủ nóng. Tủ nóng. Không phải là tủ lạnh. Ok, con ghi nhận điều đấy. Có tủ để cho nó vui thôi, chứ đúng ra nó là mọi người gọi là tủ lạnh, nhưng đây của ông là tủ nóng. Tủ nóng. Để đồ khỏi mấy anh tí. Để đồ khỏi mấy anh tí là mấy anh chuột đấy. Mấy anh chuột, mấy anh chuột ảnh cắn. Đây là ông ra đây thường xuyên đấy chứ nhỉ? Đồ nước. Đây bếp núc đây này. Bếp núc như này. Ai già. Nhân giả thôi. Bếp này còn láng xi măng sạch phết đây. Ở đây có cây đu đủ rất là hay nha. Khi Bảo gãy xong rồi trẻ làm 3 nhánh, bây giờ vẫn sống tới giờ. Mà trái nhánh nào ra nhánh đó nha. Đây. Nhánh rồi nhánh đó. Còn cái này là é rừng hồi nãy em nói với nãy á. Đây những cái đọt này nè, lát nữa là sẽ nấu món canh chua với mình. Anh ngửi nhìn rất là thơm. Thơm cực kỳ luôn. Thơm nhờ. Cái này mình nêm vào canh là nó thơm lắm. Thơm. Câu cái lá me nữa này, cây me. Cây me này, dừa này. Ớt luôn. Ớt này. Cái này là ớt đảo này. Và ông Tám vâng. Bảo ông Tám là bố trí trồng nhiều ớt để có gì Hải mang về làm chờ dã chẩm chéo. Đấy. Đầy đủ phết đấy chứ. Dạ, trái nhiều lắm á. Vâng. Ớt nhiều mà. Vừa rồi nó mưa mấy cây là coi như là. Đây, dừa này bảo Phan Diễm ra này thu mua củ dừa. Vâng, cái đu đủ này thích nhỉ? Chắc là nó gãy đi. Ngày xưa là Bảo xong gãy xuống phát triển làm 3 nhánh. Tới bây giờ là vẫn còn đủ 3 nhánh luôn. 1, 2, 3, 4, 5. 5 nhánh luôn á. Bây giờ 5 á. Thành 5 rồi. Mà nó không chết nha. Cái này nó chết nó thúi, cái tự nhiên cái này nó mọc ra. Quá trời trái luôn. Bây giờ mình sẽ đi bắt con gì nhỉ? Con nhum. Nhum à? Đúng rồi, giờ đi bắt nhum câu cá. Ôi đội kia đã ở dưới biển hết rồi. Nóng lắm rồi. Hải Nhi ơi. Đây, bãi biển này ngày hôm nay là bãi biển này là thành bãi biển private rồi. Riêng gia đình của mình thôi. Tắm này đi bắt nhum. Dính chân rồi. Nhưng mà nhum thôi. Nhưng mà quay treo đây nè. Để ra bên này. Ui buốt quá. Nhảy thì co chân lên, ông lại nhảy dưới chân nạp xuống. Nhảy khó làm gì? Bố Hải đang ngồi ở. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nó nằm trong đấy luôn á. Đây gì chứ nó hết tơi ổng sao? Hả? Tí nữa nó hết rồi. Giờ nó mới chín nước tơi chút. Nước tiểu. Mình nhảy mình đã co chân hết rồi. Đại ca bảo sâu lắm. Sâu mà. Hồi nãy Tôi vừa bị nhảy xuống phát là bị 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nói chung là một bàn chân. Dám vào con nhum. Và đây là thành quả của anh em mình đây. Em rơi thế nào? Dám vào nó thế này thì em phải cho nó sâu vào đây này. Đấy. Anh em bảo dám vào con này thì đúng là chân của tôi bây giờ nó thành gọi là quá chân nhím rồi các anh em ạ. Chắc một lúc này nó hết luôn này. Nó rơi cái gai ra nhé.
Con này nó đâm vào nhiều người còn nhập viện đấy nhỉ? Dạ không đâu, chỉ còn nhâm kia à. Nhâm kia à? Nhâm sọ. Nhâm vàng đó. Nhâm sọ. Nhâm này là không có độc à? Dạ không. Nhâm sọ nó chỉ mình đâm vô nó tơi khoảng vài phút đầu thôi thì nó hết rồi. Hết rồi, tí giờ đi tự động nó hết rồi. Nào anh em ơi, thành quả đây. Quá đã luôn. Lên đây Hải ơi. Quá đỉnh luôn. Một thợ đầu tiên nha. Đây Hải ơi. Ui rồi. Chỗ này phải Nó quy luôn à. chỗ này phải 2 yến. Nặng lắm. À nó còn có chì nữa. Nhưng mà cá chắc khoảng 10 cân. Ôi hơn 10 tấn đấy. Rồi đi đi. Đi đón thợ nữa. Trúng quả rồi anh em ơi. Đúng trời đây mà một thợ đi cái đây là bé ok luôn. Hả? Nhưng mà một thợ đi bắn chiêu đây là bé ok luôn. Đúng rồi, một thợ như này là quá đẳng cấp luôn. Phải dân chuyên nghiệp, pro mới đập lên nó vô. Ê Minh ơi. Đập lên nó vô anh xài cây gù rồi. một anh em nữa này. À, cây súng. Đúng quả luôn rồi. Đúng luôn rồi. Wow. Ôi. Con cá gì đây? Con cá nhồng. À. Trời ơi. Đây. Nào dơ cao lên. Dơ cao cái đấy lên. Đã chưa? Tuyệt vời. Hai này là tầm 20 cân rồi. 20 cân cá rồi. Rồi, chúng ta đi về để nhậu nào. Do là trên này là gọi là đảo hoang nên là anh em bổ lên đây. Ok. Chân của mình vừa nãy là bị chấn thương nhưng mà thực ra là cái con này anh em bảo là nó không độc nên là nó chỉ buốt cái lúc đấy thôi. Còn bây giờ thì nó cũng vẫn rất buốt. Con này nó khác con kia đúng không? Dạ cùng loại. Cùng một loại á? Hai loại. Nhưng mà con này sao người ta bảo con này mình dẫm vào nó đi viện? Lâu lâu nó chỉ kê chút cái tỉnh từ từ nó ra nè. À. Nó không có đến nổi ngoài đi viện đâu. Tại vì cái gai nó là gai gai địch đó. Là nó không lúc nó nhảy trong đó luôn, nó tự tiêu, tự tan luôn. À, nó làm rồi nó tự biến luôn. Nó không có được. Đây bây giờ là mời anh em nhá. Đây. Giờ anh Hải đưa tay lên gì nè. Chơi như chơi chiến cá hồi gì đó. À, chơi đúng là kiểu chiến cá tầm luôn. Chiến cá tầm đúng rồi. Rồi. Thấy vẻ hoang mang thế nhá. Con về chơi bạn bè thôi. Thôi anh. Mời anh em nhá. Chơi ra đúng kiểu anh em dân biển nhá. Ui, đéo lắm. Đéo lắm. Là hạt biển. Hạt tên đấy là một tạt đéo đấy. Ui mà cứ cái méo luôn. Rồi nha, tao thêm nốt như này vào luôn nha. Sướng chưa? Anh em thấy đã bao giờ anh em đi đâu mà ăn nhậu mà sóng oánh tụt quần nữa chưa? Đấy, xong rồi được ăn sashimi tươi sống ngay tại nơi luôn. Do anh em bên công ty Cano Tour Nha Trang các bạn nhá. Đó.
Nó béo. Gan sống được chưa? Nó béo, mùi cay của wasabi. Mùi hơi đậm của nước biển. Chơi như Hải vậy á. Từ ghê chưa? Rồi. Từ nha. Chưa. Úi dồi ôi. Rồi vào. Rồi vào. Mời anh đi. Rồi ra đòn trước đi rồi làm luôn. Anh em D3 nhá, D3 đầu 561 nhá. Béo nhỉ? Đây à? Làm thế này. Ok em. Ở đây mình có thường xuyên tổ chức những cái tour như này không? Dạ, tour này là bên em là tới mùa hè là một tháng tầm khoảng 20 tour. 20 tour. Có nghĩa là tour này là tour giới hạn, không nhiều. Dạ, không nhận đông. Không nhận đông. 1-2 đoàn này hết. Anh em muốn trải nghiệm như này thì cứ liên hệ với cả cho em Linh nhá. Đấy, Linh Cano Tour. Đúng không? Dạ vâng. Số hotline là bao nhiêu? Dạ, 0905 186 176 0905 186 186 176. Chưa người yêu nhá. Ưu tiên là chị em phụ nữ. Đấy, chồng bỏ, chồng chê. Nó đi luôn á. Rồi mời nha. Mời các bạn nha. Đây. Ôi nó béo. Đã. Rồi chú ra đòn đi. Chú làm một cái nào. Con này vàng. Cái này để em lên Hải đi. Em đi. Hai nhánh, em một nhánh đi rồi. Rồi, 2 nhánh rồi. Đây rồi. Thôi em nhiều quá rồi. Nhiều gì? Còn nhiều mà. Còn nhiều cái Bắn mày nhỏ, thấy rồi hai con đi khác có gì đâu. Để có đây coi dây chị Phúc. Đấy. Rồi. Rồi đem khui luôn bia đấy nha. Làm đi. Rung tay à? Rung tay rồi. Nào, vô. Rồi, cảm ơn nhé. Vô luôn. Vô. Nó béo mà nó có vị ngọt, mặn, hậu ngọt ghê lắm. Hậu ngọt. Ra đời. Ôi trời ơi. Thôi nhưng mà cái này phải có nước biển ăn nó mới chuẩn đúng không? Dạ đúng rồi. Bây giờ được ông chủ vào nấu cháo luôn cho. Sẽ nấu món cháo cá để cho mọi người ăn cho nó ấm bụng trước nha. Ok. Đấy, đây là trợ lý của Linh đây. Hôm nay là đưa cả công ty ra đây để phục vụ cho đoàn. Đâu, cháo cá đâu? Đây. Đây. Bây giờ thay ké vô không? Ngon. Còn cá nữa nha, chưa hết đâu, còn to nữa. Còn bên này là chả cá Nha Trang. Chả cá Nha Trang. Đấy. Món ăn nhất nổi tiếng khi các bạn đến Nha Trang nhất định là phải thử nhé. Em phi hành nó bãi, hành phi vô nữa nó cho nó ngon. Rồi, trời ơi. Ôi trời ơi. Này, thứ nào chịu nổi. Ngọt lem luôn đấy. Ké tao nó ngọt nước cửa gì. Đây là chỉ cần nêm muối với tí mì chính là xong. Tí mắm. Cái loại rau trong này có là é trắng, ngổ. Cái này lá tần, lá này nêm vào canh lẩu chua rất là thơm. Và đặc biệt là mọi người nhìn thấy các bạn đang hái é rừng. Đó. Cái này là é rừng nè. Thôi được rồi, ra rửa đi.
Đấy, cái này mà vò vào thì nó rất là thơm. Ôi, đã nhá. Đấy. Thứ gì chịu nổi. Đúng rồi. Cho chút mắm mà nó thơm đúng không? Dạ luôn. Anh em làm tour này ai biết nấu ăn rồi. Giống như ở Việt Sơn mình đi làm hướng dẫn ấy, cũng phải biết nấu ăn để take care cho khách. Cái này mình phi hành tỏi lên làm gì ạ? Cho vào cháo ạ? Cho vào cháo. Cho cháo nó thơm. Cho vào rổ kia. Dạ. Ô, đây là nấu cơm được luôn này, hay quá. Nấu cơm ở bếp ga nhá. Dê này có không cháy lẹ lắm. Nấu cơm ở bếp ga mới là hay chứ. Đây là món cháo cá này. Mọi người ăn trước. Cho tí ngò vào thơm. Rồi múc đấy luôn. Múc luôn là bát ngò luôn. Múc bát ngò luôn rồi tách cái nữa. Quá đã. Anh ơi. Thứ nào chịu nổi? Ơi, thứ gì chịu nổi? Rồi, múc luôn to kia luôn rồi. Rồi, bát canh cá uy tín luôn nhỉ. Quá chất lượng. Này, thứ nào chịu nổi? Này, nấu với cả me này. Trên đảo mà còn vẫn còn me mới hay chứ này. Me là trồng trên đảo luôn này. Phải nói là anh em ở đây là anh em thợ lặn ở đây là tay nghề cực kỳ điêu luyện. Hô Chi Phan là chỉ biết là thái cá ở đấy thôi, làm sao mà biết vừa lặn lại còn vừa làm sashimi như này nữa, đúng không? Lúc nào có gì chú lên nhà hàng sashimi để làm sashimi cá hồi nhá. Anh lại mời chú. Cá này gọi là cá gì? Là cái bè. Cá bè đúng không? Cái con mà nó đâm vào chân tôi đây. Đấy, chưa? Các nhà hàng mà nhìn thấy cái khay này là khóc thét luôn. Cái này thì ngon mà làm hơi tỉ mỉ nhỉ? Dạ đúng rồi. Kỳ công. Búng cái đầu nè, xí là nó rớt luôn. À đây biết lý do tại sao mà phải nuôi móng tay rồi. Nuôi móng tay. Về để ấy mà ấy trứng à. Giờ đi cắt nó khỏi vào. Nói. Ăn cái này là ăn con nhum là nhiều là khổ với khỏe đấy đúng không? Khỏe quá. Con này người ta kêu là con bê phát á. Con bê phát á. Phát nào đây phát đó đó. Ít không trứng nha, không trứng. Ăn con này vào là sung thần thiết đấy mà. Con này là con ba phát này. Phần đó. Con này nhìn màu nó đẹp hết nhỉ? Cái bò da này, cái kia. Tất cả các loại cá này là không bảo tồn đâu đúng không? Không đâu. Cho hang này vào giữa luôn. Anh em lặn biển ăn uống kham khổ cái này thôi, vất vả lắm cơ. Đấy. Ăn này, đấy, đồ nhìn nghe biển này, câu này.
Rồi hôm nay anh em Mon cảm ơn cụ Bảy rất là nhiều nhá. Đấy, chúc cụ sức khỏe. Cảm ơn tất cả anh em. Nhờ cụ Bảy ra đây khai hoang mà ở đây có một cái bãi biển mini rất đẹp. Đó. Cảm ơn em Linh, cảm ơn anh Mạnh nhá. Rồi mời anh em. À đây có ly à? Rồi, ok. Cụ Bảy ở đây là cũng đi bắt được nhiều cá lắm ấy nhỉ? Giờ già lớn bắt gì nữa. À giờ lớn rồi không bắt được nữa. Cụ ở đây là bao nhiêu năm? 40 mấy năm. 40 mấy năm rồi. Cụ là phải nói là trước kia là rất uy tín đấy. Cụ rất là bản lĩnh, đưa cụ bà ra đây gọi là trốn bỏ sự đời. Đây con mời cụ đi. Đây. Anh lấy nhung cho cụ đi. Cụ ơi, con mời cụ. Dạ. Cụ không sơi con này à? Thế cụ ăn cá nhá. Cụ sơi này con gì? Nãy em có múc cháo cho ông rồi. À vừa đây ông ăn cháo rồi à? À. Rồi, tuyệt vời quá. Ôi, vừa đây ăn con nhum này nó sống rất là ngon. Bây giờ mình sẽ thử con chín, con này là nướng mỡ hành này. Ui, công nhận là nhum tươi nó béo. Rồi anh Hải xong cái đó anh nhầm cho nó rung. Dạ. Anh nhầm cho nó rung. À nó rung không? À, hay con biết lý do tại sao mà ông đưa bà lên đây rồi. Đâu ăn nhum đúng không? Rồi anh Hải tới món thứ hai nha. Ok. Chờ em pha cái nước chấm thần thánh đã. Cái này okay. là muối hải sản. Rồi. Tự làm. Thì cái này thường đó là mình ăn hồi xưa giờ mình ăn sashimi á. Mình ăn xì dầu với mù tạt là bình thường rồi đúng không? Hôm nay mình ăn với muối hải sản và mù tạt. Rồi. Là nó rất là thấm luôn. Hôm nay là sẽ thưởng thức tất cả các món muối của các anh em bởi vì mình lại quên chẩm chéo trên bờ rồi. Hôm nay lại quên chẩm chéo ha. Quên chẩm chéo. Đây làm thêm con này nữa đi. Con nhum ngon quá. Ăn rồi chưa? Đây. Tỉnh không? Giờ chén cơm. Anh nên làm giỏi nha. Con to con nhỏ. Ủa. Ngon, mát. Mà con nhum thì rất béo không ạ? Mình bắt lên phát là mình nấu luôn. Nó ngon. Này, làm thêm con nữa đi. Làm chơi, làm cho hết. Hết dĩa chơi. Dạ. Đúng là nó gọi là gì? Mỹ vị nhân gian à? Mà nghe nói là con này ăn nhiều mà nó khỏe cho nam giới là cũng thích đấy. Đúng không? Khỏe thật không ông? Thế à? Thế đây con xin phép ông, con phải làm thêm con nữa. Nãy là mấy con rồi? 3 con rồi. Mới có 9 phát đó mà. À 1 con 3 phát à? Đây các bạn ạ, này. Con này rất béo luôn này. Thấy không? Rồi, nước chấm xong rồi nha. Nhưng mà thật sự là từ lúc bị dẫm vào cái con này ấy, sau đấy thì bây giờ được ăn nó công nhận là cảm thấy là nó cũng xứng đáng các bạn ạ. Mình là xung phong đi bắt đấy, nhưng mà vừa nhảy một phát dẫm vào nó luôn. Đi ăn con này ông Nhi. Chú ơi, con vừa dẫm vào con này buồn lắm. Cụ cười à? Có bị dẫm Bây giờ em mời anh Hải dùng cá nha. Phải 3 miếng đi. 3 miếng đi. Cho nó ngập mồm đi. Cụ sướng. Không? Làm lát chanh ớt nữa. Đủ hết. Mỹ vị nhân gian luôn. Mà ít thôi nhá, không cây xè. Rồi. Xin thành cảm ơn. Rồi, tuyệt vời. Cảm ơn Linh nhá.
Để dặm nó nhum được bây giờ nó hết đâu luôn rồi Linh. Dạ. Nhum được hết đâu luôn. Xíu xíu nó hết rồi nè, nó gì đâu. Sọc lên không? Tự nó bung ra đúng không? Ngon. Xuất sắc. Cá rất ngọt luôn. Nè chị. Đâu em xin. Cảm ơn. Con mời ông nhá, em mời cả nhà. Cuốn rồi. Có một trải nghiệm tuyệt vời. Ngọt. Đi về xong đi về nhà đúng nơi đúng chỗ đúng địa chỉ này coi. Đúng rồi. Hôm nay hôm nay xuất sắc. Nhưng mà cuốn rất ngon nhưng mà giờ mình xin phép ăn một miếng không cuốn. Đấy. Anh chị em mình ăn mạnh anh nha. Anh ăn đi, anh đi cứ ngồi ăn đi, bọn em lấy rồi. Làm ra một miếng. Đây đây coi. Đi luôn. Đây ăn nha. Ông ơi, ông làm một miếng này không? Có nhiều mù tạt tê. Ngon nhờ cái ngon đấy. Nhưng mà những cái tour mà em bán như này em, thường là mình bán là khoảng bao tiền một người? Cái tour này thì bên công ty em thì tính theo nhóm người. Nhóm người ví dụ như là chục người đi. 10 người thì tầm khoảng 1,5 triệu người. Đấy. Là đoán anh em nhân viên và nhân viên cano là phục vụ từ đầu tới đích, khách chỉ tới là đi chơi thôi. Thôi. Hay quá. Tất cả mọi thứ là tour lo hết. Đó là ở khách sạn ở Nha Trang và trả về khách sạn. Ăn uống thì toàn bộ là đồ tươi hàng ngày. Anh em là đi cùng đoàn là tự chế biến tự nấu luôn. Dạ đúng rồi. Mọi người thích trải nghiệm nướng cùng với ra nướng. Dạ. Cụ ăn đi cô không ăn gì à? Cô cứ ngồi đây chơi với bà con cho nó vui nhá. Nào. Em nãy em làm cho ông bát cháo rồi. Làm cháo cho ông ăn trước rồi. Ăn không chưa? Không có chỗ để đồ ăn anh. Nhiều quá à? Tour gì mà không có chỗ để đồ ăn. Tour nhiều đồ ăn thế nhỉ? Ăn bớt đi. Tập trung ăn mấy đứa ăn bớt, ráng ăn bớt đi. Ngon. Anh em ăn mạnh lên. Đây là món cá rìa, canh cá rìa mà ngon nhất từ trước nay mình ăn luôn các bạn ạ. Anh mang đây thì em ngon. Ạ. Chấm với cả nước mắm mặn, nước mắm của bà con ở trên này luôn. Tôm tươi luôn. Ngon. Ba nồi canh lửng nha, mọi người ăn thoải mái nha. Nào. Các bạn ở bên kia ăn ngon khẩu vị không? Đó ăn nhiều mà khách để tí lại bơi nhá. Ở đây để cảm ơn các bác thợ lặn nào. Đấy. Nào, mời anh em nhá. Rồi, cảm ơn bác Mạnh nhá. Đấy. Rồi. Wow. Thank you. Cảm ơn. Ok. Cảm ơn anh. Dạ. Mình các bạn thấy phát minh của mình để cho ui giời ơi, thứ nào chịu nổi. Gọi là gà biển. Gà biển. Gà biển nha. Đây à? Các bạn là thông cảm chút, em Linh là hơi ấy, hơi nhiều tour. Cụ ơi, cụ, con mời cụ một chút này đi, thật ngon lắm cụ ạ. Hả? Đây là cụ 40 năm cụ ăn cá. Em ơi, đây em xin. Thử xem nào, gà biển thế nào. Vừa thơm vừa ngọt. Đây mời anh em nhá, mình cũng ăn không chấm gì để xem mà. Ôi. Đây con này, đưa cho các bạn nhỏ thưởng thức nào. Ngon tuyệt vời luôn. Ngon. Nước chấm hải sản á. Nào. Mắm nêm cũng được, mắm nêm cũng ngon nữa. Wow. Em làm tí đi. Dạ. Này, ngon đấy Linh ạ. Đấy, tuyệt vời luôn. Ôi.
Ngọt lắm. Ngọt đúng không? Này em để đấy cho mọi người ăn. Xuất sắc luôn rồi. Đây em cũng dọn này. Gà không ăn. Dạ. Bạn này là quay phim xong một tí ăn sau. Đó. Đói à? Nào. Cảm ơn ông chút đi ông. Khỏe ông nhá. Dạ. Cảm ơn ông đã phát hiện ở chỗ này. Tuyệt đẹp luôn. Ngồi đây ngắm cảnh ra ngoài. Nhưng mà ngày hôm nay có vẻ sóng nó hơi mạnh chút nhỉ? Dạ, hồi nãy mình đi ngoài kênh đó là ảnh hưởng của gió Nam á. Bữa thôi, còn vô trong đây em thấy êm ru. Hôm nay nó êm ru mà. Cái hòn đảo này là thuộc của Vinpearl luôn á, là một đảo luôn á. À, hòn đảo này cũng thuộc Vinpearl luôn. Mặt khác của Vinpearl thôi. À, mặt sau à? Dạ, mặt đảo này gọi là nếu mà gọi là hòn lớn, hòn tre. Tre, hòn tre là tre trắng tre phở. Hòn đảo này là từ đất liền đi ra tầm khoảng chưa tới 10 phút đi cano. Diện tích của nó là 32 km vuông. 32 km vuông. Nha, cụ Bảy cầm chịch một góc. Dạ. Nha. Ngon. Cá ngon thật sự luôn, đúng không? Mọi người các cháu ăn nhiều vào nhá, các con ăn nhiều vào nhá. Ăn thật no rồi nha, thì sức bơi tiếp. Tắm tí. Đến đây ăn. Món cháo cá. Riêng ăn cháo là mình thích phải cho một chút nước mắm vào cơ. Đấy, nó thơm. Đây. Này anh mời em nhà nhá. Phải đi học qua một khóa làm bếp ấy vậy. Dạ không, nó cũng từ nhờ vợ chỉ. Nhờ vợ chỉ. Con mời ông mà đi nhá. Chúc ông có thật nhiều sức khỏe. Mong một ngày gần nhất thì anh Linh đón ông đi ra ngoài Sapa chơi thăm cảnh đẹp ở Sapa. Cái gì? Tiếp tục con gà biển. Em nãy bè con to nè. Dạ. Anh dùng ơi, cá nó béo từ béo luôn. Trắng Con có mấy đồng gửi biếu ông nhá. Ông muốn ăn cái gì ông mua nhá. Xin phép nha. Dạ, vâng. Và ông vào nghỉ nhá. Dạ. Đây mời anh em thưởng thức món cá này. Đây con này gọi là cá gì đây em? Dạ đúng ra mình gọi tên nó là dìa cửa Hải. Cái gì? Cái dìa cửa. Dìa cửa à? Dạ, tại vì sau cái đuôi nó có hai cái cửa giống như cái thừng vậy. Cái đó là cái đây em ơi, anh mời em. Thơm lắm, cá này thơm lắm. Béo chị. Đấy. Xin phép anh em là tại sao mình phải cầm lên này để quay cho anh em xem, chứ không là nếu mà để dưới là rỉa anh em sẽ không nhìn thấy. Đây mời anh em nhá. Đúng là các cụ nói không bao giờ sai. Lờ lạ cá tươi nha. Ngon thật đấy. Đùa cá vừa bắt lên ăn ngon. Đây em này. Anh Mạnh. Rồi. Anh em làm miếng ạ. Mở ra ăn. Anh cứ để. Anh em ăn đi, ăn mạnh lên. Đây còn có cả mà anh em mà còn mang cả mực đi nữa này. Ngon. Mực và tôm nào. Hồ nhá, 1, 2, 3, vô. Wow, ngon. Tuyệt vời. Xuất sắc luôn. Món cá này mới gọi ngon này. Anh Mạnh dùng Mạnh ấy nhá. Ngọt quá, cá này ngon lắm. Cá này gọi là cá gì? Dạ bò chia. Bò chia. Các bạn nếu mà ra đây mà có tên nhiều loại cá nên gặp thì nên các bạn sẽ order cái món cá bò chia nướng mọi, có nghĩa là nướng không cho gia vị gì vào nhá. Đó, ăn sau đó mình có thể chấm. Đây này, thịt của nó này. Đấy.
nuốt luôn à. Đấy, anh làm miếng đi. Anh Mạnh dùng đi. Anh Mạnh làm miếng ngập mồm thế nào. Ấy. À, chủ tịch nào. Ngon. Anh em D3 Mãi Đỉnh nhá. Anh em D3 xem video này. Anh em bảo đi không gọi ạ. Hồi cắt này tí là nùn nữa nhá. Không. Các bạn thấy tôi có bảo ghế tôi để 4 quả dép lên ít uy tín luôn. Đấy. Anh Mạnh đi. Chúc khỏe anh Mạnh nhá. Anh này lúc nào cũng khỏe hết, mạnh hết. Đúng rồi, anh Mạnh làm gì có chuyện yếu. Nào anh Mạnh cho chị và các cháu lên Sapa để vợ chồng em đón nhá. Rồi, muốn có dịp nào. Ok, dạ. Công việc hai chồng làm nhà nước có được không? Nào, cũng anh này tên siêu con học. dạ. À thế ạ. Rồi em mời anh đi. Với anh em làm con đi anh hả? Em làm mới ngon. Ăn đi các em, ăn mạnh lên. Anh em có vẻ bơi tốt nhỉ? Có hay lặn không? Anh em hay lặn không? Dạ, chuyên nghiệp à? Dạ thường xuyên. Nào. Có khi từ những cái thời tiết như ngày mùa đông thì tụi em ít đi thôi. À. Nhưng mà lần sau ví dụ như là anh ra đây alo Linh mấy anh em mình lại tiếp tục nhỉ? Ok mà. Anh cứ đây xong anh alo. Nó sắp xếp ngày rồi. Ok. Đúng là hải sản Việt Nam Mãi Đỉnh ngon. Mấy ảnh thợ lặn chuyên nghiệp đó là mấy ảnh núp kỹ lắm, là phải hẹn ngày trước mấy ảnh mới ngồi lên là hơn. Tôm này, tôm này rất là tươi. Đi đây đi ăn ít cơm không Nhi? Ăn bỏ canxi. Ăn ít cơm được ngọt, không? tôm ngọt. Như là cứ đả 5 con tôm này, bác cháu cá. Nó ăn cơm được không? Cháu ăn được 5 con đấy. Còn ngay bàn gieo được rồi chứ. Ôi, trưởng thành rồi. Đúng là cái này nấu cháo ngon. Không có ăn được. Ok hết. Nghe anh dùng Lâu nhưng mà gặp đâu lục nghề rồi đúng không? Làm sao mà nó có thể xay cát được nhỉ? À đây rồi. Lại mình tiếp cày thật đấy. Các bạn ơi, giờ thì cơm no rượu say rồi, cả đoàn đang chuẩn bị lên cano để về đất liền. Video ngày nay thì một lần nữa Hải cũng cảm ơn em Linh Cano Tour rất nhiều, cảm ơn anh Mạnh. Mọi người đang chuẩn bị đồ. Giờ thì mình sẽ đưa tụi nhỏ về thủ đô để tiếp tục cuộc hành trình đi chơi mới nhá. Giờ thì xin chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn vào video kế tiếp của gia đình như mình nhá. Bye. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền đẹp biết bao, ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình đẹp biết bao, chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy, hương nồng say
theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh, chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về. Anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương đồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.